Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Thế giới khám phá top 1. Hôm nay, hãy cùng chúng mình bắt đầu một hành trình mới, nơi bạn được bước đi trên chính những dấu chân của bộ phim Chúa tể của những chiếc nhẫn, tự viết nên những chuyến phiêu lưu sử thi của riêng mình và tận mắt chứng kiến những huyền thoại bước ra đời thực. Từ những ngọn núi lửa còn đang ngủ yên, những hồ băng sâu thẳm, hệ động vật hoang dã độc nhất vô nhị cho đến những vịnh hẹp làm say đắm lòng người. Có một điều chắc chắn rằng, ở xứ sở của những chú chim kiwi này sẽ không bao giờ có một phút giây nào khiến bạn cảm thấy nhàm chán. Hãy chuẩn bị tinh thần, vì ngay sau đây, Thế giới khám phá top 1 sẽ hé lộ mọi điều bạn cần biết về thiên đường hải đảo xa xôi và đầy mê hoặc này. Các tín đồ dịch chuyển đã sẵn sàng chưa? Chào mừng bạn đến với New Zealand. Hãy bắt đầu từ những điều cơ bản nhất. Quốc gia hải đảo xinh đẹp này là mái nhà của hơn 4.500.000 dân và phần lớn họ đều tự hào gọi mình bằng cái tên thân thương là Kiwi. Biệt danh thú vị này bắt nguồn từ chính biểu tượng quốc gia, một loài chim không biết bay có tên là chim Kiwi. Bản thân đất nước này được định hình bởi hai hòn đảo chính, đó là đảo Bắc và đảo Nam, cùng khoảng 600 hòn đảo nhỏ xung quanh. Xét về tổng thể, diện tích của New Zealand khá khiêm tốn, tương đương với Nhật Bản. Wellington là thủ đô của New Zealand và đây cũng là thủ đô nằm ở cực nam của thế giới. Trong khi đó, Auckland, cựu thủ đô, lại là thành phố có cộng đồng người Polynesia lớn nhất và được mệnh danh là thành phố của những cánh buồm. Cái tên này hoàn toàn hợp lý khi bạn biết rằng Auckland sở hữu số lượng thuyền bè tính theo đầu người cao hơn bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Thế nhưng, có một thứ mà New Zealand sở hữu nhiều hơn cả hành tinh này, bạn có biết là gì không? Đó là cừu. Hy vọng bạn là một người yêu mến những sinh vật lắm lông này, vì trung bình cứ một người dân lại có tới 7 chú cừu, nghĩa là có tổng cộng gần 30 triệu chú cừu trên khắp cả nước. Gia đình sẽ chẳng phải lo lắng khi bạn một mình dấn thân vào hành trình khám phá xứ sở Kiwi này đâu, bởi New Zealand luôn giữ vững vị trí trong top 10 quốc gia an toàn nhất thế giới suốt nhiều năm qua. Họ cũng là một quốc gia vô cùng tiến bộ, khi là nước lớn đầu tiên trên thế giới trao quyền bỏ phiếu cho mọi công dân mà không phân biệt giới tính. Hiện tại, có 3 ngôn ngữ chính thức ở đây là tiếng Anh, tiếng Maori và ngôn ngữ ký hiệu New Zealand, nhưng bạn chỉ cần biết tiếng Anh là đã có thể vi vu thoải mái rồi. Dù bạn đang muốn khám phá lối sống của người Maori, thử thách bản thân trên những đường trượt tuyết hay nhâm nhi những ly vang thượng hạng, nơi đây luôn có sẵn vô vàn trải nghiệm đa dạng đang chờ đón. New Zealand vốn nổi tiếng khắp thế giới với những cung đường trekking đẳng cấp. Những tầm nhìn ngoạn mục đến nghẹt thở đang chờ bạn tại vườn quốc gia phía Auckland, nơi sở hữu 4 cung đường huyền thoại là Milford, Kepler, Jutterburn và Holyford. Dù Milford có lẽ là cái tên nổi tiếng nhất, nhưng dù chọn cung đường nào, các trekker cũng sẽ được chiêm ngưỡng những thung lũng rừng xanh mướt, thế giới loài chim phong phú, làn nước màu xanh ngọc bích, những hồ nước bao la và khung cảnh núi non kỳ vị đến choáng ngợp. Với những ai là fan ruột của bộ phim Chúa tể những chiếc nhẫn, một chuyến ghé thăm vườn quốc gia Tongariro, nơi bạn được tận mắt ngắm nhìn những khối đá núi lửa lởm chởm và cảnh sắc hoang vu đến kỳ lạ, chắc chắn là một trải nghiệm không thể bỏ qua. Hy vọng thời tiết hôm đó sẽ chiều lòng người để bạn có cơ hội chiêm ngưỡng đỉnh núi Ngau Du Hầu, hay còn được biết đến với cái tên núi diệt vong trong phim. Để đi hết cung đường Alpine Crossing này, bạn sẽ mất khoảng 7 tiếng đồng hồ. Đổi lại, bạn sẽ được đi qua những cánh đồng dung nham, những đồng cỏ tu sóc và ngắm nhìn làn nước màu xanh ngọc neon được sưởi ấm bởi địa nhiệt của hồ Ngọc Bích. Nếu bạn thuộc team yêu biển hơn, New Zealand cũng có một cung đường trekking dành riêng cho bạn. Dọc theo cung đường ven biển Aben Tasman, du khách sẽ được hiện thực hóa giấc mơ với hơn 40 km bờ cát vàng mịn, thảm thực vật cận nhiệt đới và những vách đá granite sừng sững, được tô điểm bởi làn nước trong xanh như ngọc và những chú hải cẩu lông đang đùa giỡn. Nhưng nhớ lưu ý nhé, cung đường này có vài đoạn đầm phá bị ảnh hưởng bởi thủy triều, nên bạn cần canh thời gian nước rút để băng qua một cách an toàn. Tiếp tục hành trình dọc theo bờ biển Otago của New Zealand, bạn sẽ bắt gặp những khối đá Moraki đầy bí ẩn, những viên đá khổng lồ hình tròn hoàn hảo, được hình thành từ các trầm tích biển cổ xưa nằm ngay trên bãi biển. Một cảnh tượng cũng mê hoặc và kỳ bí không kém, chính là hang động Witomo nổi tiếng với những chú đom đóm phát ra ánh sáng xanh huyền ảo như một dải ngân hà trong lòng đất. Các tín đồ đam mê, mạo hiểm có thể chọn cách đu dây xuống thế giới bị lãng quên này. Quá trình đu dây mất khoảng 20 phút và bạn sẽ được chiêm ngưỡng những khối thạch nhũ và những dòng thác đá khổng lồ tuyệt đẹp trong lúc hạ mình xuống sâu. Sau khi đã hòa mình vào sự tĩnh lặng và vĩ đại của thiên nhiên, hãy cùng những người bạn đồng hành tham gia trò đua thuyền phản lực lướt như bay trên dòng sông Sotover ở Queenstown, hoặc thử thách lòng dũng cảm khi chèo thuyền vượt thác Tuti trên dòng sông Kaituna ở Rotorua. Đây chính là con thác cao nhất thế giới phục vụ cho hoạt động chèo thuyền mạo hiểm thương mại. Và tất nhiên, không thể không nhắc đến những trò chơi thót tim như đu dây zipline, nhảy bungee và nhảy dù bay lượn trên không trung. Mỗi trò chơi đều mang lại một góc nhìn độc nhất và đầy phấn khích từ trên cao xuống những địa danh như Rotorua, cảng Auckland hay Queenstown. Thực ra, bạn có thể tìm thấy và trải nghiệm những trò chơi cảm giác mạnh này ở gần như bất kỳ nơi nào trên khắp New Zealand. Nếu bạn muốn nhịp điệu chậm lại một chút,
Hãy ghé thăm một trong vô số sân golf của New Zealand để tận hưởng những thảm cỏ xanh mướt tuyệt đẹp tại Auckland, Queenstown hay Wellington. Còn với các tín đồ của mùa đông, hãy đeo ván trượt vào và đáp máy bay lên đỉnh núi Queenstown để tận hưởng cảm giác lao mình xuống những đỉnh núi và thung lũng tuyết phủ trắng xóa vốn đã nổi tiếng toàn cầu. Chỉ mất 20 phút chạy xe từ trung tâm Queenstown, bạn đã đứng dưới chân đỉnh Coronet, và chỉ mất 35 phút để đến với The Remarkable, một dãy núi đúng như cái tên của nó là phi thường, một điểm đến nhất định phải ghé thăm của bất kỳ vận động viên trượt tuyết nào. Khi thời tiết ấm dần lên, bạn có thể đón những con sóng tại vịnh bày ở Plenty, uốn lượn hay dọc theo những bãi biển hoang sơ của Gisborne. Và nếu thực sự muốn phô diễn kỹ năng lướt sóng đỉnh cao của mình, hãy thẳng tiến đến Wangaratta, nằm ở bờ biển phía đông nam của bán đảo Coromandel thuộc đảo Bắc. Nghĩ mà xem, nơi đó được mệnh danh là thủ phủ lướt sóng của cả quốc gia này cơ mà. Nhưng nếu bạn chỉ đơn giản là muốn ngả lưng và tận hưởng một kỳ nghỉ thư giãn sau những ngày làm việc vất vả, điều đó hoàn toàn tuyệt vời và bạn đã chọn đúng nơi để trốn rồi đấy. Bạn có thể thưởng thức một buổi biểu diễn Kapahaka của người Maori bản địa, cư dân gốc của New Zealand. Bạn sẽ được lắng nghe những bài tụng ca, những giai điệu đồng ca uyển chuyển, cho đến những điệu nhảy chiến tranh đầy uy dũng và mạnh mẽ. Hãy thử ghé thăm khu nhà chung của người Maori và tham gia vào Poiri, một nghi thức chào đón truyền thống. Hoặc nếu bạn là người yêu văn học, hãy làm một chuyến tham quan làng Hobbiton ở vùng Waikato để tận mắt nhìn thấy câu chuyện sử thi của Jiro Tolkien bước ra đời thực. Khi dạo bước qua trung tâm của vùng sơ, bạn có thể ghé vào quán trọ rồng xanh hay tham quan ngôi nhà Bergen của chàng Hobbit. Thế nhưng, thời điểm nào trong năm là thích hợp nhất để làm một chuyến hành trình đến vùng trung địa này, mùa thu, mùa xuân hay mùa đông? Thành thật mà nói, không bao giờ có thời điểm xấu để du lịch đến một nơi như New Zealand. Dù vậy, bạn cũng nên chuẩn bị tinh thần cho những kiểu thời tiết có thể thay đổi một cách chóng vánh bất kể lúc nào trong năm. Tuy nhiên, hầu hết các nơi trên khắp đất nước đều có hơn 2.000 giờ nắng mỗi năm, và nhờ vào mức độ ô nhiễm không khí cực kỳ thấp, ánh nắng ở đây đặc biệt trong lành và rực rỡ. Trong khi vùng Viễn Bắc có thời tiết cận nhiệt đới vào mùa hè, thì vùng núi nội địa của đảo Nam có thể lạnh tới âm 10 độ C vào mùa đông. Dù vậy, phần lớn diện tích đất nước đều nằm gần bờ biển, điều đó đồng nghĩa với việc khí hậu sẽ ôn hòa quanh năm. Càng đi về phía Nam, nhiệt độ trung bình của New Zealand càng giảm. Mùa hè ở New Zealand kéo dài từ tháng 12 đến tháng 2 năm sau. Đây được coi là mùa du lịch cao điểm và cũng là thời điểm hoàn hảo nhất cho các hoạt động như trekking, lái xe ngắm cảnh, tham quan các xưởng rượu vang và lướt sóng. Nếu may mắn, bạn còn có thể lướt sóng ngay bên cạnh những chú cá heo ngoài khơi bờ biển. Mùa thu gõ cửa từ tháng 3 đến tháng Mai và khung cảnh những tán lá chuyển sang sắc vàng đỏ, lúc này thực sự là một tuyệt tác đáng để chiêm ngưỡng. Mùa đông kéo dài từ tháng 6 đến tháng 8 và đây là lúc mùa trượt tuyết bắt đầu nở rộ. Tiết trời, mùa xuân sẽ được tận hưởng từ tháng 9 đến tháng 11, mang đến một sự kết hợp tuyệt đẹp giữa hoa xuân đua nở và những đỉnh núi vẫn còn vương tuyết trắng. Sau khi đã thỏa mãn niềm đam mê khám phá, đã đến lúc chúng ta ngồi vào bàn và thưởng thức những món ăn bản địa ngon lành. Ẩm thực New Zealand là sự chắt lọc tinh hoa từ Polynesia, châu Á và châu Âu, tạo nên những món ăn ngon đến ngỡ ngàng. Một bữa sáng điển hình của người Kiwi bao gồm ngũ cốc, bánh mì nướng, đi kèm một tách cà phê, trà, nước trái cây hoặc sữa. Vào cuối tuần, người dân địa phương sẽ quây quần bên đĩa trứng khuấy, thịt xông khói, cà chua chín nấm, bánh khoai tây chiên và đậu sốt cà chua. Sau một buổi sáng dài hoạt động ngoài trời, bạn sẽ cần một chiếc bánh gối nóng hổi để nạp lại năng lượng. Những chiếc bánh nướng nhỏ xinh này có rất nhiều hương vị, thường được lấp đầy bằng thịt băm nhỏ quyện phô mai, thịt xông khói, trứng hoặc thậm chí là bít tết. Khi buổi tối buông xuống, hãy thưởng thức những phần thịt cừu nướng và tất nhiên không thể thiếu món cá tẩm bột chiên kèm khoai tây chiên kinh điển. Nhờ có đường bờ biển dài, bản danh sách hải sản ở New Zealand vô cùng phong phú, từ những con hàu béo ngậy, vẹm xanh, các loại nghêu sò, cá hồi vua, cá hồng, sò điệp cho đến cá whitebait, một đặc sản đích thực của người Kiwi. Cách phổ biến nhất để thưởng thức loài cá nhỏ này là làm món chả cá whitebait, về cơ bản là một món trứng cuộn, chỉ dùng lòng trắng trứng trộn đều với những chú cá nhỏ thơm ngon. Nếu bạn đang tìm kiếm một món tráng miệng thanh mát để khép lại một ngày nuông chiều vị giác, hãy thử món bánh pavlova, một món tráng miệng làm từ lòng trắng trứng đánh bông với đường, được đặt theo tên của vũ công ballet nổi tiếng người Nga là Anna Pavlova. Nhưng chúng ta nên uống gì để đưa vị cho tất cả những món ăn ngon lành này đây? Dĩ nhiên, bạn có thể thưởng thức những ly bia hoặc rượu táo mát lạnh, nhưng New Zealand nổi tiếng nhất là nhờ những dòng rượu vang tinh tế. Các chuyên gia nếm rượu vang hàng đầu thế giới đều ca ngợi dòng vang Sauvignon Blanc của quốc gia này là ngon nhất trên thế giới. Bên cạnh đó, các dòng vang phối trộn Cabernet, Merlot hay Pinot Noir cũng là những cái tên được đánh giá rất cao. Thật là một hương vị tuyệt hảo. Một khi bạn đã để cơn khát của mình được xoa dịu và thỏa mãn bởi những thức uống độc đáo của New Zealand, đó cũng là lúc bắt đầu lên bản đồ cho chuyến phiêu lưu tiếp theo trên thiên đường thuộc vùng châu đại dương này. Thế giới khám phá top 1 hy vọng
Những bí quyết này sẽ giúp cho chuyến đại hành trình sắp tới của bạn trở thành một kỷ niệm đầy cảm hứng. Nếu các bạn yêu thích video này, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo cùng thế giới khám phá top 1 nhé. Còn bây giờ, như người New Zealand vẫn hay nói, Kia ora xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.